Có một thời, mỗi bức tường của những ngôi nhà Việt Nam đều treo một tấm lịch in hình cô gái ấy. Mái tóc dài óng ả, ánh mắt sâu hút vừa e ấp vừa u buồn. Đó không chỉ là hình ảnh của một nữ diễn viên, mà là biểu tượng của một thời kỳ điện ảnh Việt Nam rực rỡ. Cô là Trần Thị Việt Trinh, người đẹp Tây Đô, mà cả một thế hệ từng ngưỡng mộ, từng say mê. Những năm đầu thập niên 1990, Việt Trinh đứng ở đỉnh cao danh vọng. Tên tuổi cô phủ sóng từ màn ảnh rộng, truyền hình đến những tờ báo, tấm lịch, bìa sổ tay học trò. Ở thời điểm đó, chỉ cần một bộ phim có tên Việt Trinh, rạp chiếu chắc chắn đông nghịt. Nhưng cuộc đời vốn chẳng giống những bộ phim lãng mạn mà cô từng đóng. Chỉ trong vài năm ngắn ngủi, ánh hào quang rực rỡ ấy bỗng chốc vụt tắt, nhường chỗ cho những lời đồn, những bản tin giật gân và ánh mắt soi mói của dư luận. Nguyên nhân? Hai mối tình với hai đại gia, Phạm Huy Phước và Trần Văn Giao, đều khép lại trong vòng lao lý. Những vụ án chấn động cả nước, những bản án tử hình và chung thân, và những dấu hỏi không lời giải về vai trò của cô trong câu chuyện ấy. Liệu Việt Trinh chỉ là người tình vô tội bị cuốn vào vòng xoáy của số phận, hay cô thực sự có liên đới? Tại sao cả hai người đàn ông cô yêu đều có kết cục bi thảm? Và điều gì đã khiến một nữ hoàng của màn ảnh chọn rời bỏ tất cả để tìm đến cửa Phật? Hôm nay, hào quang một thời sẽ cùng bạn bước vào hành trình nhiều khúc quanh ấy, từ đỉnh cao danh vọng, vực sâu thị phi cho đến những ngày Việt Trinh tìm lại sự bình yên bên tiếng chuông chùa. Trước khi cùng nhau bắt đầu câu chuyện, nếu bạn yêu thích những hành trình ký ức như thế này, hãy nhấn like, đăng ký kênh và để lại cảm nghĩ bên dưới. Vì có lẽ, câu chuyện của Việt Trinh sẽ khiến bạn vừa xót xa, vừa trăn trở thật lâu. Cuối thập niên 70, Việt Nam vừa bước ra khỏi chiến tranh, đất nước còn nhiều khó khăn, đời sống người dân phần lớn gói gọn trong những xóm nhỏ, hàng quán giản đơn và những buổi tối cả khu phố cùng quây quần bên chiếc tivi trắng đen. Trong bối cảnh ấy, ngày 27 tháng 11 năm 1972, tại một gia đình bình thường, một bé gái mang tên Trần Thị Việt Trinh chào đời. Không xuất thân trong gia đình nghệ thuật, tuổi thơ của cô là những ngày rong chơi cùng lũ bạn, phụ giúp cha mẹ việc nhà và lớn lên giữa những ước mơ rất đỗi giản dị của một thiếu nữ thời bao cấp. Những năm đầu thập niên 80, khi đất nước bắt đầu mở cửa, làng giải trí manh nha khởi sắc, truyền hình màu xuất hiện, phim điện ảnh Việt Nam cũng dần tìm lại hơi thở mới. Trong dòng chảy ấy, Việt Trinh, cô gái với khuôn mặt trái xoan, làn da mịn màng và đôi mắt biết nói, bắt đầu lọt vào mắt xanh của những người làm nghệ thuật. Cô vốn chỉ là một nữ sinh yêu thích văn nghệ, nhưng được bạn bè động viên thi vào trường sân khấu điện ảnh, nơi đã mở ra cho cô cánh cửa hoàn toàn khác. Năm 1988, khi vẫn còn là sinh viên, Việt Trinh bắt đầu chạm ngõ phim ảnh với những vai quần chúng. Nhưng điều bất ngờ là trước khi nổi tiếng với tư cách diễn viên, cô đã gây sốt với vai trò người mẫu ảnh lịch. Thời đó, ảnh lịch không chỉ đơn thuần để xem ngày tháng, mà còn là món trang trí đẹp nhất trong nhà. Hình ảnh Việt Trinh trong tà áo dài trắng, mái tóc thả dài, nụ cười nhẹ mà phảng phất nét buồn đã nhanh chóng chiếm trọn trái tim công chúng. Cái đẹp của cô không ồn ào, không sắc sảo kiểu thời trang phương Tây, mà đằm thắm, hiền hậu, mang một vẻ Á Đông rất Việt Nam. Báo chí thời đó từng nhận xét rằng chỉ cần xuất hiện trên một tấm lịch, Việt Trinh cũng đủ khiến người ta phải dừng lại ngắm nhìn. Nhiều đồng nghiệp cùng thời còn kể, cô gái trẻ ấy lúc ở trường rất ít nói, thường ngồi ở một góc, lặng lẽ đọc kịch bản hoặc cặm cụi học lời thoại. Trên sân khấu tập, Việt Trinh không phải là người nói to nhất, nhưng lại là người khiến đạo diễn chú ý nhiều nhất bởi cách cô nhập tâm vào từng ánh mắt, cử chỉ. Một đạo diễn từng làm việc với Việt Trinh từ thời mới vào nghề đã chia sẻ trên báo rằng điều khiến ông nhớ nhất không phải là nhan sắc, mà là đôi mắt của cô. Đôi mắt có thể vừa long lanh hạnh phúc trong một phân đoạn yêu đương, lại có thể đẫm nước trong một cảnh chia ly. Chính ánh mắt ấy đã trở thành thương hiệu của Việt Trinh trong suốt sự nghiệp sau này. Từ cô sinh viên năm nhất, bước vào trường với ước mơ đơn sơ, Việt Trinh đã bắt đầu bước đi những bước đầu tiên trên con đường nghệ thuật. Một con đường mà chẳng ai, kể cả cô, ngờ rằng sẽ đưa cô lên tới đỉnh cao danh vọng, rồi cũng đẩy cô xuống vực sâu thị phi trong những năm về sau. Những năm cuối thập niên 80, khi còn là sinh viên trường sân khấu điện ảnh, Việt Trinh bắt đầu xuất hiện trên phim trường với những vai quần chúng và vai phụ ít lời thoại. Lúc ấy, cô không phải cái tên khiến khán giả háo hức,
Nhưng với đôi mắt sáng và cách thể hiện tinh tế, cô đã gây chú ý cho không ít đạo diễn. Trong những bộ phim như Thạch Xanh, Lý Thông, 1989 hay Đôi ngã đường tình, 1990, dù chỉ xuất hiện thoáng qua, cô vẫn để lại ấn tượng bởi thần thái và nét đẹp hiền hậu. Bước ngoặt thực sự đến vào đầu thập niên 90, khi cô nhận vai Oanh trong bộ phim Ngọc trong đá của đạo diễn Trần Cảnh Đôn. Đây không chỉ là một vai diễn chính đầu tiên mà còn là cơ hội giúp Việt Trinh bộc lộ trọn vẹn khả năng diễn xuất. Nhân vật Oanh vừa mong manh vừa kiên cường, vừa chịu nhiều bất hạnh nhưng vẫn giữ được lòng tự trọng. Cách Việt Trinh thể hiện đã khiến khán giả không thể rời mắt. Bộ phim trở thành hiện tượng phòng vé và từ đây một ngôi sao mới của điện ảnh Việt chính thức được gọi tên. Sau Ngọc trong đá, hàng loạt lời mời đóng phim tìm đến. Việt Trinh xuất hiện trong Lá sầu riêng, 1991, Tình nàng áo trắng, 1994, Sắc màu hoa nhớ, 1996. Mỗi vai diễn, cô đều mang đến một cảm xúc khác nhau, lúc dịu dàng trong sáng, lúc mạnh mẽ quyết liệt. Đỉnh cao của danh tiếng phải kể đến năm 1996, khi bộ phim truyền hình Người đẹp Tây Đô ra mắt. Trong vai Bạch Cúc, một người con gái kiên trung, bản lĩnh trong bối cảnh lịch sử nhiều biến động, Việt Trinh đã thực sự khắc sâu hình ảnh của mình vào trái tim khán giả cả nước. Những câu thoại, ánh mắt, nụ cười của cô trở thành đề tài bàn tán khắp nơi, từ quán cà phê, chợ quê cho đến các phòng chiếu. Cùng lúc đó, hình ảnh của Việt Trinh phủ sóng khắp các phương tiện truyền thông. Ở thời kỳ chưa có mạng xã hội, ảnh lịch, bìa báo, băng VHS là mạng lưới lan tỏa hình ảnh nghệ sĩ. Việt Trinh trở thành nữ hoàng ảnh lịch. Bất cứ tấm lịch nào in hình cô cũng bán chạy. Từ phòng khách ở thành phố đến những căn nhà nhỏ ở vùng quê, đâu đâu cũng có tấm ảnh Việt Trinh mỉm cười trong tà áo dài trắng hoặc chiếc váy lộng lẫy. Không chỉ phụ nữ ngưỡng mộ vẻ đẹp ấy, nhiều nam thanh niên còn xem đó là hình mẫu trong mơ. Giới phê bình thời đó nhận xét, Việt Trinh sở hữu một thứ ngôn ngữ điện ảnh rất riêng. Cô không chỉ diễn bằng lời thoại, mà diễn bằng đôi mắt. Một nhà báo từng viết, đôi mắt của Việt Trinh có thể khiến một cảnh phim bình thường trở nên ám ảnh. Nó vừa biết khóc một cách kiêu hãnh, vừa biết cười một cách buồn bã. Đạo diễn Trần Cảnh Đôn cũng từng thừa nhận rằng, anh tìm được ở Việt Trinh sự hòa quyện hiếm thấy giữa ngoại hình và cảm xúc nội tâm. Không khí điện ảnh Việt Nam đầu giữa thập niên 90 là thời kỳ của làn sóng vàng, khi phim Việt chiếm trọn các rạp và giờ vàng truyền hình. Đây là giai đoạn hiếm hoi mà những ngôi sao nội địa có sức hút áp đảo so với phim ngoại. Và trong số những cái tên sáng giá nhất, Việt Trinh luôn nằm ở top đầu. Cô không chỉ là gương mặt ăn khách mà còn được coi là bảo chứng cho doanh thu phòng vé và tỷ suất người xem truyền hình. Những buổi họp báo phim có cô tham gia luôn đông kín phóng viên và người hâm mộ. Khán giả chen nhau xin chữ ký, chụp hình. Nhiều người hâm mộ còn kể họ đi bộ hàng cây số chỉ để được nhìn Việt Trinh một lần ngoài đời. Ở thời điểm đó, cô không chỉ là một diễn viên mà là một hiện tượng văn hóa, một nữ hoàng, mà bất cứ nhà sản xuất nào cũng muốn có trong dự án của mình. Nhưng, như chính cô từng chia sẻ sau này, đỉnh cao danh vọng cũng đồng nghĩa với việc mọi nhất cử nhất động đều bị soi xét. Ánh hào quang vừa là vinh quang, vừa là áp lực. Và chính trong lúc đứng ở đỉnh cao ấy, những cơn sóng ngầm của định mệnh đã bắt đầu hình thành. Để rồi không lâu sau, chúng cuốn trôi tất cả những gì Việt Trinh dày công xây dựng. Khi Việt Trinh đang ở đỉnh cao, gần như không ai nghĩ rằng chỉ vài năm sau, cái tên ấy sẽ biến mất khỏi màn bạc một cách đột ngột và gây nhiều tranh cãi. Sóng gió bắt đầu từ mối tình đầu tiên với một đại gia tên tuổi, Phạm Huy Phước. Ông là một doanh nhân nổi tiếng trong giới tài chính đầu thập niên 90, nắm trong tay khối tài sản khổng lồ và từng được báo chí mô tả là người có thế lực. Mối quan hệ giữa Việt Trinh và Phạm Huy Phước nhanh chóng trở thành đề tài đồn đoán của truyền thông, bởi hình ảnh một minh tinh màn bạc sánh bước cùng doanh nhân quyền lực luôn là mồi lửa với công chúng. Nhưng vào cuối những năm 90, biến cố ập đến. Phạm Huy Phước bị bắt và truy tố trong một vụ án kinh tế nghiêm trọng, khép lại bằng bản án tử hình. Thời điểm ấy, báo chí liên tục đưa tin, tên Việt Trinh bị lôi vào các bài viết, dù cô không hề bị truy cứu trách nhiệm hình sự. Tuy nhiên, trong mắt dư luận, cô lập tức trở thành bóng hồng bên cạnh một nhân vật tai tiếng.
Nhiều tờ báo giật tít ám chỉ, nhiều lời đồn thổi không căn cứ lan truyền, khiến hình ảnh của cô bị ảnh hưởng nặng nề. Bản án vô hình từ dư luận đã bắt đầu xuất hiện. Một bản án không cần đến phán quyết của tòa, nhưng đủ để làm lung lay sự nghiệp của bất cứ ai. Khi dư luận còn chưa kịp lắng xuống, Việt Trinh bước vào một mối tình khác, lần này với Trần Văn Giao, một đại gia bất động sản đình đám. Câu chuyện tình của họ ban đầu được xem như sự trở lại của Việt Trinh khi cô xuất hiện tươi tắn hơn trong một số sự kiện. Nhưng số phận lại lặp lại một kịch bản cay đắng. Chỉ một thời gian ngắn sau, Trần Văn Giao bị bắt vì dính líu đến một vụ án nghiêm trọng khác, cũng gây chấn động dư luận. Phiên tòa, những bản tin liên tiếp, và một lần nữa, cái tên Việt Trinh lại bị đưa vào vòng xoáy thị phi. Sự trùng hợp kỳ lạ hoặc nghiệt ngã là cả hai người đàn ông cô yêu thương đều bị pháp luật trừng trị, đều nhận những bản án nặng nề. Người đầu tiên tử hình, người sau lĩnh án chung thân. Trong mắt nhiều người, điều này không còn là ngẫu nhiên, và những lời sầm xì, ám chỉ trở nên gay gắt hơn. Họ không hỏi liệu Việt Trinh có hạnh phúc không, chỉ hỏi cô liên quan thế nào. Và khi tên tuổi bị gắn liền với hai vụ án lớn, tất cả hào quang trước đó dường như trở thành phông nền cho những dòng tít giật gân. Trong một lần hiếm hoi trả lời báo chí sau này, Việt Trinh từng chia sẻ rằng khoảng thời gian ấy là địa ngục đối với cô. Cô nói, tôi đã yêu bằng tất cả sự chân thành, nhưng tình yêu lại trở thành thứ khiến cuộc đời mình rẽ sang một hướng khác. Tôi không trách ai, chỉ trách mình đã quá tin tưởng. Những lời này không làm nguôi đi hoài nghi của công chúng lúc đó, nhưng nó cho thấy một phần tâm trạng của cô. Một người phụ nữ vừa mất tình yêu, vừa mất sự nghiệp, lại phải chịu đựng những ánh mắt khắc nghiệt mỗi khi ra đường. Báo chí thời đó vốn không có mạng xã hội để lan truyền nhanh chóng như bây giờ. Nhưng mỗi bài viết in ra đều được truyền tay, mỗi lời bàn tán ở quán cà phê đều đủ sức tạo thành áp lực khủng khiếp. Có đạo diễn kể lại rằng, họ từng phải hủy bỏ dự án phim đã ký với Việt Trinh chỉ vì sợ khán giả tẩy chay. Những hợp đồng quảng cáo, lời mời đóng phim, tất cả gần như biến mất chỉ sau một đêm. Trước sức ép ấy, Việt Trinh chọn cách rút lui. Không một lời thông báo ồn ào, không họp báo giải thích. Cô lặng lẽ biến mất khỏi các rạp chiếu và màn ảnh nhỏ. Sự im lặng ấy lại càng khiến câu chuyện xung quanh cô thêm nhiều bí ẩn. Có người tin rằng cô muốn trốn tránh dư luận, có người cho rằng cô đang tự cải tạo cuộc đời mình. Nhưng với chính Việt Trinh, đó là khoảng thời gian để thở, để tìm một nơi mà mọi người không nhìn cô như một biểu tượng đã gãy đổ. Những năm tháng ấy, khán giả chỉ còn được thấy hình ảnh Việt Trinh qua những tấm ảnh cũ, những bộ phim được phát lại. Từ một ngôi sao hạng A, tên tuổi cô bỗng trở thành giai thoại, một câu chuyện ngôi sao và đại gia. Thường được kể lại như lời cảnh báo về hào quang và thị phi. Và cũng từ đó, hành trình của Việt Trinh rẽ sang một hướng không ai ngờ, tìm đến cửa Phật, bắt đầu một hành trình mới. Hành trình đi tìm sự bình yên sau bão tố. Sau khi rời xa ánh đèn sân khấu, Việt Trinh gần như biến mất khỏi tầm mắt công chúng. Những năm tháng ấy, cô sống lặng lẽ, tránh xa báo chí, từ chối mọi lời mời phỏng vấn và dự án nghệ thuật. Người ta chỉ còn gặp lại hình ảnh của cô qua những bộ phim cũ, hoặc những tấm ảnh lịch một thời đình đám. Nhiều khán giả khi ấy vẫn nuôi hy vọng một ngày nào đó sẽ thấy cô trở lại. Nhưng cũng có người cho rằng người đẹp Tây Đô đã mãi khép lại cánh cửa với nghệ thuật. Mãi đến năm 2008, cái tên Việt Trinh mới một lần nữa xuất hiện trên màn ảnh qua bộ phim Phật giáo Duyên Trần Thoát Tục. Đây không chỉ là một vai diễn mà còn là bước thử nghiệm cho một Việt Trinh trầm tĩnh hơn, chọn những câu chuyện mang ý nghĩa nhân văn, sâu sắc. Tiếp đó, cô tham gia một số dự án điện ảnh và truyền hình như Những đóa hoa tình yêu và Câu chuyện cuối mùa thu, dù không tạo được tiếng vang lớn như trước. Không muốn giam mình trong hình ảnh cũ, Việt Trinh bắt đầu thử sức ở một vai trò mới, đạo diễn. Năm 2011, cô cùng nhà biên kịch Châu Thổ thực hiện bộ phim trở về với bối cảnh tại Việt Nam và Campuchia. Bộ phim nhận được phản hồi tích cực, được khen ngợi ở khâu kịch bản và thông điệp nhân văn. Thành công này giúp cô tự tin làm tiếp Trở về 2 2012 với bối cảnh ở Lào và Trở về 3 2014 lấy một phần bối cảnh tại Thái Lan. Loạt phim không chỉ cho thấy khả năng chỉ đạo diễn xuất của cô, mà còn khẳng định sự nhạy bén trong việc khai thác nét đẹp văn hóa truyền thống của Việt Nam và các nước láng giềng. Song song với công việc đạo diễn, Việt Trinh cũng trở lại màn ảnh nhỏ qua nhiều chương trình truyền hình.
Cô xuất hiện trong vai trò giám khảo, MC ở loạt game show như Người bí ẩn, Hội ngộ danh hài, Ơn rời cậu đây rồi, Cặp đôi hài hước, Gương mặt điện ảnh. Sự chững chạc, hài hước và duyên dáng của cô giúp hình ảnh Việt Trinh dần trở lại gần gũi hơn với khán giả, nhưng không còn ồn ào thị phi như trước. Bên cạnh nghệ thuật, Việt Trinh tìm thấy một bến đỗ tinh thần ở đạo Phật. Cô ăn chay trường, tham gia nhiều hoạt động thiện nguyện và công tác xã hội. Năm 2013, Việt Trinh được Tổ chức Bảo vệ quyền lợi động vật PETA châu Á vinh danh trong top 300 ngôi sao ăn chay hấp dẫn nhất thế giới. Trong các cuộc trò chuyện, cô nhiều lần chia sẻ rằng đọc kinh, nghe Pháp và làm từ thiện đã giúp cô buông bỏ được những giằng xé của quá khứ, sống an nhiên hơn. Những năm gần đây, Việt Trinh sống kín đáo, dành phần lớn thời gian cho con trai. Đến năm 2022, cô chính thức đăng tâm thư thông báo giải nghệ với vai trò diễn viên và đạo diễn, khép lại hơn 30 năm gắn bó với phim trường. Quyết định này, cô thừa nhận, không hề dễ dàng bởi nghệ thuật đã gắn bó với cô từ thuở thanh xuân. Nhưng trên hết, cô muốn dành trọn tâm trí để chăm lo cho con, chỉ nhận lời nếu có những dự án sản xuất hoặc chương trình phù hợp với mình. Từ một minh tinh được săn đón, trải qua sóng gió tình trường và những bản án dư luận, rồi tìm đến bình yên bên cửa Phật, hành trình của Việt Trinh như một cuốn phim với nhiều bậc cảm xúc. Và ở chương cuối, cô đã chọn buông bỏ hào quang, giữ lại cho mình một đời sống tĩnh lặng, thanh thản hơn, nơi không còn những tiếng xì xào phía sau ánh đèn. Từ một cô sinh viên trường sân khấu điện ảnh, với đôi mắt trầm buồn, Việt Trinh đã vươn lên thành nữ hoàng màn ảnh của thập niên 90. Cô chinh phục khán giả bằng tài năng, vẻ đẹp và sức hút hiếm có, trở thành biểu tượng của một thời vàng son của điện ảnh Việt. Nhưng cùng với ánh hào quang rực rỡ, cuộc đời cô cũng hứng chịu những cơn bão dữ dội. Hai mối tình với hai đại gia dính vòng lao lý đã biến trang đời đang rực sáng thành những trang tối nhất. Và rồi, giữa lúc mọi người còn chờ một màn trở lại, cô lại chọn cách rời xa, lặng lẽ đi tìm một cuộc sống khác. Một vì sao từng rực sáng cả bầu trời điện ảnh, rồi chọn tự mình tắt đi để tìm bóng tối bình yên. Hình ảnh ấy gợi ra một câu hỏi khiến nhiều người trăn trở. Phải chăng đôi khi mất đi tất cả lại chính là cách để tìm lại chính mình? Với Việt Trinh, câu trả lời có lẽ nằm trong những tháng ngày cô an yên giữa tiếng chuông chùa, trong các chuyến từ thiện và trong những khoảnh khắc đơn giản bên con trai. Nhìn lại hành trình ấy, có người tiếc nuối, có người thấu hiểu, cũng có người coi đó là minh chứng cho sức mạnh của sự buông bỏ. Dù ở vị trí nào, Việt Trinh vẫn để lại một dấu ấn không thể xóa nhòa trong ký ức khán giả. Một minh tinh từng làm bừng sáng màn bạc và một người phụ nữ đủ mạnh mẽ để khép lại chính câu chuyện của mình. Nếu bạn từng yêu mến Việt Trinh, từng treo ảnh của cô trong nhà, hay từng xúc động trước một vai diễn của người đẹp Tây Đô, hãy chia sẻ cảm nghĩ của bạn. Bởi có lẽ câu chuyện này không chỉ là về một ngôi sao, mà còn là về những ngã rẽ cuộc đời mà ai cũng có thể gặp. Trước khi khép lại, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và để lại bình luận bên dưới. Vì ở hào quang một thời, mỗi câu chuyện chúng tôi kể đều mang theo một ký ức, một cảm xúc, để bạn và tôi cùng nhớ, cùng thương và cùng trân trọng những vì sao đã từng tỏa sáng.